Dẫu đã biết cuộc đời là bề khổ và khi yêu là tự chuốc lấy thương đau, nhưng ta vẫn cảm ơn đời đã cho ta tìm thấy niềm vui hạnh phúc trong bề khổ với những niềm đau ngọt ngào mà ta trân trọng cất giấu kỹ trong tim. Xin mời quý vị tìm lại chính mình trong bài thơ Sông Núi của nữ thi sĩ Lê Ái Niệm qua giọng ngâm say đắm của nghệ sĩ Kim Loan. Sương động hoa tàn rồi, bao nhiêu giọt sương tan. Em có biết mặt trời lên rực rỡ để chiều hôm hoang lạnh ánh dương tàn. Hoa cỏ ấy đã ngàn nắng tụ hội, nước non này bao xương máu đầy vơi. Em có biết bao cánh hồng thắm đỏ cho tình yêu thỉnh mãn một nụ cười. Xin cảm ơn, xin cảm ơn dòng sông đã chảy, đến tim người thấm đẫm giọt mồ hôi. Xin cảm ơn biển đầy lai láng gọi tấm chân tình đã nuôi mãi khôn nguôi.